안녕. Mấy cái đồ vui quá, em cũng vừa xem xong. Hãy tiến lên về phía khu Giang còi nha. Chào mấy nha. Việt Nam. Việt Nam. Chim đây là cái gì vậy? Có nhớ khi được cái gì chứ thù dai lắm. 10 giờ rồi còn sớm gì nữa má. Cực kỳ rủ ra luôn. Ở Kim Hạ Ngân thì cũng nhớ đâu, nhưng mà thù thì thù ra lắm. Em ăn cơm từ lúc 6 giờ tối rồi. Em không biết đi, chả hiểu sao ấy. Cứ nhìn đến đây anh ở đây thấy sự thù ghét ẩn sâu trong ánh mắt rồi. À, em nhớ ra tội của anh rồi. Vì anh không biết anh làm cái gì mà để cho em thù, thế nên em thù anh đấy. Đúng rồi, anh không biết anh làm gì nên là em mới thế. Anh biết anh làm gì thì em đã không thế. Ừ, đúng rồi, gì nữa. Lý do này là lý do quá hợp lý, cực kỳ hợp lý và vô cùng hợp lý luôn đấy. Hôm nay hết báo rồi, nay Hi ở nhà. Hôm qua Hi đi chơi đến 3 giờ sáng mới về cơ. Hi đi theo đoàn người và bị xô ngã. Xô ngã và mọi người không hề thương Hoa Tuyết Ngọc một cái gì hết. Xô Hi ngã, mọi người quay ra cười hì hì. Sau đó có mấy anh sái ca dựng xe lên hộ Hi. Sau đó còn lợi dụng xô Hi mấy cái. Trái nắng nha. Quay như kiểu là chơi nhìn thấy gái xinh bao giờ ấy. Mắt trố lôi ra xong cười ha ha. Sau đó là đấy, chả hiểu sao thấy người ta ngã lại cười. Đúng rồi, lợi dụng lắm. Cầm tay này để xong rồi sờ vào mặt lại hỏi em có lị làm sao không. Thế là lợi dụng còn gì nữa. Không, chả có nhìn anh nào hết ấy. Thì chả nhìn anh nào cả. Xong nên tự nhiên Hi thấy cái này nó hơi bị bé nhỉ. Hay là do Hi cảm thấy thế, các anh có cảm thấy bị bé không? Bị sờ mấy cái á? Hi cũng chả biết Hi bị sờ mấy cái nữa. Không đếm được, quá nhiều. Quá là nhiều luôn. Chào Trần Đình Tiến. Bị sệ hả? Chắc là do hôm qua đi về muộn thế xong rồi không được ngủ ấy. Cảm ơn Đức Ninh nha. Đôi chân thăng tiến đến khung thành phía trước. Chỉ cần một tình yêu, chỉ cần một niềm tin. Đôi chân bước ta đến ước mơ. Suốt vượt qua giới hạn của chính. Chưa bao giờ ta đến thế. Nhâm thăng hoa hãy suốt bằng cả trái tim.
giấc mơ. Và như vậy tôi mong anh gì có răng khểnh đâu. Răng này là răng nanh á, không phải răng khểnh đâu. Mình không có răng khểnh, mình chỉ có răng nanh thôi. Có một bên thì phải hỏi tại sao mẹ của Hy lại nhổ răng kiểu thế. Thật ra là do răng mọc như thế, làm sao mà biết được tại sao. Vườn ta đến thế, hai nắng và hai suốt bằng cả trái tim. Và những chiến binh kiên cường chạy theo giấc mơ. Ở số hơn hay xinh hơn? Chào khu vực bác. Các bạn muốn nghe bài gì nhỉ? I love you. Ơ, hình như sai rồi, nhưng không phải người ấy. Có đúng người ấy không ý nhỉ? Là yêu, hy sinh rồi thương. Tình cảm luôn dẫn dắt ta đến những cảm xúc vô thường. Ngọt ngào khi gần gũi, dễ dàng khi hiểu sai hướng. Phúc nhìn được ra điều gì đó, mỗi người đã mỗi con đường. Khai chi anh và đừng cái gì á hả? Này, hôm qua ôm lấy chặt nhau. Chào mày đã cờ gấu nha. Người bình thản quay lưng, kẻ khóc thiết. Có phải anh Văn không? Lặng, lên tiếng. Tại vì tự nhiên em thấy nít nít này nó cứ nà nà mà nà ghen ghen. Anh không biết thế nào. Cả khi em tuyệt tình nhau lại cũng khiến mắt anh rã rời. Anh vẫn thương, dù tim nhói chẳng thể thốt ra lời. Em biết không, từ sự trên đời chẳng ai hợp ai. Họ vượt qua tất cả cũng chỉ bởi vì nhau. Và cho đến hôm nay anh vẫn yêu em đậm sâu. Dù tim nhói vậy là hay đấy. Phúc trên mọi nẻo đường khi có tiếng họ bên tai. Cười gì má? Là không để tâm điều họ làm sai, gạt đâu buộc. Cứ nhìn thấy mặt tôi là má cười, mặt tôi vậy khinh nhau hả? Lạc mất niềm tin. Ô, Nick đang lên cam hả? Sao lên cam đúng rồi, em lên cam thế? Thế thì làm sao mà? Đúng rồi, đây đang cười vào mặt em đúng không? Anh như thế làm sao mà em nhìn thấy anh lên cam được? Như thế thì làm sao mà em xem anh được? Cứ chọn đúng giờ người ta lên cam để mà lên. Người lớn hay thường hỏi tôi còn có bao ước mơ chi không. Bạn tôi thích lần lượt được đi khắp muôn nơi. Tôi không mơ như thế, còn tình tôi mơ được anh tha thiết.
vui vào những lúc ăn ngờ. Giấc mơ đâu ăn ngập tràn muôn năm. Tôi luôn có một chiếc bụng đói để ăn được hết tất cả món ngon trên cuộc đời. Nào cá, nào to, nào cua, tất ngon tôi ăn luôn cả rau. Vì ba mẹ tôi dạy không lãng phí đồ ăn. Ok, để tí em xem anh nha. Vậy nên tôi thích một chiếc bụng đói để ăn được hết tất cả món ngon cùng một lúc. Ngập bánh, ngập hoa, quả thơm rất thơm thôi cùng. Em thật ngon, chiếc xà beo thì ăn xong tôi đi tập thể dục. Lép con kẹt nhớ. Anh tí anh sâu bên nào đấy? 999 à? Hay là 656? Hay là 565? Em có một loại thuốc thần ấy, đó là để răng dưới gối một đêm hôm sau tóc dài. Một ước mơ chi không, bạn tôi thích lần lẹ được đi khắp muôn nơi. Tôi không mơ như thế, vì tôi mơ được ăn thỏa thích, ngủ béo không âu lo. Vì tôi thấy rất vui vào những lúc ăn no. Giấc mơ đoan ngập tràn muôn năm. Tôi luôn có một chiếc bụng nói để ăn được hết tất cả món ngon trên cuộc đời. Nào cá, nào to, nào cua rất ngon tôi ăn luôn cả rau. Vì ba mẹ tôi dạy không lãng phí đồ ăn. Chiếc bụng đói để ăn được hết tất cả món ngon cùng một lúc. Nào bánh, nào hoa, quả thơm rất thơm không quên, kem thật ngon. Chiếc xà beo thì ăn xong tôi đi tập thể dục. Đó, còn nếu mà bây giờ nhá, em sẽ nhổ một cái răng, sau đó em đặt xuống dưới gối. Thế là tóc nó sẽ mọc dài ra. Sau đó em lại nhổ tóc rồi sau đó em đặt xuống dưới gối. Thế là răng em lại mọc dài ra. Chiếc bụng nói để ăn được hết tất cả món ngon cùng một lúc. Nào cá, nào bánh, nào hoa, quả thơm rất thơm. Đúng rồi, còn gì nữa? Có, trời ơi, các anh chẳng có tuổi thơ gì cả. Anh có biết vì sao ngày xưa mẹ quên em có một hàm răng đẹp thế này không? Vì mẹ em nhổ tóc cho em xong đặt xuống dưới gối đấy. Phải gì bây giờ? Mấy giờ hả? 11 giờ đó. Ô em đăng nhiều làm gì? Anh bị tìm người ta xem thôi. Oh my god, anh phải biết. Phít bụ. Hát phải gì bây giờ? Mọi người nói đi. Hi quá xạo à? Bài đấy Bảo người sáng tác cho Hi à? Nhưng mà Hi không thích hát bài của Bảo. Này nhá, bây giờ Hi bị nổi tướng rồi. Hi không thích hát mấy bài của nhạc sĩ không tên tuổi ấy. Hi phải hát mấy bài của nhạc sĩ có tên tuổi cơ. Hát ra cái hát mỗi bài. Cấm một là cái gì cưng? Cấm một là cái gì cơ? Nói cái gì nói tiếng Việt đi. Không biết bài đấy đã nghe bao giờ đâu. Hát. Mà nói rồi, Hi chỉ hát bài của những nghệ sĩ nổi tiếng thôi, Hi không hát bài của Bảo. Thích. Hi gì? Như nghệ sĩ là ai Hi không biết. Thử bài cùng anh đi. Không biết. Hy bảo bao giờ. Anh vượt ngàn con đường, phiêu lãng như áng mây trời, xanh ngát như giấc mơ ta. Và đời vẫn thế, vẫn mãi trôi. Tháng năm dài, mình có đôi. Dù là ngày mưa hay nắng xanh ơi, vẫn mong cùng người bước qua. Nắm tay em chặt hơn đi chơi em. Này nhá,
ông lấy cái nick, ông lấy một cái nick nào đấy xong ông đổi tên tôi. Ông đổi tên tôi thì xong rồi ông đổi avatar hình tôi, chào Duy nhá. Ông đổi avatar hình tôi thì xong rồi ông tự nhắn với ông thì làm sao người ta biết được đấy là tôi. Ân lắm. Bài này là bài cùng anh. Cùng anh bắn qua muôn trùng khơi, cùng anh đi tận cùng chân trời, ôm ấp những giấc mơ dài, đi tới khắp chốn xa xôi. Và đời vẫn thế, vẫn mãi trôi, tháng năm dài mình có đôi. Dù là ngày mưa hay nắng xanh ngời, vẫn mong cùng người bước qua. Nắm tay anh chờ thân đi đây chẳng là bất nhau dù bay về đâu. Nép sau lưng anh mọi bộn bề mọi lo lắng nhẹ như mây bay. Xếp môi anh chờ thân đi. Có anh bên em bình yên, ngoài kia bão cũng hoa dịu dàng và ấm áp. Phiêu là như nào? Như nào là phiêu cơ? Người gọi là hy điệu mà. Ha ha, nắm tay anh chợt hơn đi đây chân là bắt nhau dẫu lại về đâu. Nép sau lưng anh mọi lo lắng nhẹ như mây bay. Xiết môi em chợt hơn đi đây những dấu yêu ta không nhạt phai. Có anh bên em bình yên, ngoài kem bão cũng hoa dịu dàng và ấm áp. Chào nắng. Nắng đi chạy báo về rồi hả? Mọi người không cho em cười. Thế mọi người bảo em làm gì? Không cười thì khóc à? Giọng Nghi hay hả? Giọng Nghi chuyến mà. Miếu không thích miếu. Thích. Sinh ra đã trắng vậy đó. Chiều mây em nói với anh rằng mình không nên gặp nhau nữa người ơi. Em đâu biết anh đau thế nào. Quãng lặng phủ kín căn phòng ấy, tim em như thắt lại. Và mong đó chỉ là mơ, vì anh còn yêu em rất nhiều. Sụp buồn làm nghe đi giọng kè mặt, hòa cùng cơn mưa là những nỗi buồn kia. Em khóc cho cuộc tình chung mình, cớ sao mình yêu nhau mà mình không thể đến được với nhau. Vì em đã sai hay bởi vì bên anh có ai kia. Chẳng ai có thể hiểu nổi được trái tim khi đã lỡ yêu rồi. Chỉ biết trách bản thân đã mù quáng chót yêu một người vô tâm. Từng lời hứa như vết sao lạnh lùng cắm thật sâu trái tim này. Vì muốn thấy anh hạnh phúc nên em lùi về sau. Thời gian qua chúng ta liệu sao tốt hơn hay cứ mãi rơi lửa. Nhìn người mình thương ướt nhòe mi cay khiến tim này càng thêm đau. Người từng khiến anh thay đổi là em đã mãi xa rồi. Nay giấc mơ khép lại, ký ức kia gửi theo gió bay. Làm nhẹ đi dòng kề mặt, hòa cùng cơn mưa là những nỗi buồn kia. Em khóc cho cuộc tình chúng mình, cớ sao còn yêu nhau mà mình không thể đến được với nhau.
vì anh sai hay bởi vì thả tính ai cơ. Chẳng ai có thể yêu nổi được trái tim khi đã lỡ yêu rồi, chỉ biết trách bản thân đã mù quáng chót yêu một người vô tâm. Từng lời hứa như vết sao lạnh lùng âm thật sâu trái tim này. Vì muốn thấy anh hạnh phúc nên em lùi về sau. Thời gian qua chúng ta liệu sống tốt hơn hay cứ mãi soi lửa, nhìn người mình thương ngượt nhòe mi cay khiến tim này càng thêm đau. Người từng khiến em thay đổi là anh đã mãi xa rồi. Thôi giấc mơ khép lại, ký ức kia gửi theo gió bay. Chào cô gái tháng 10 nhé. Hôm nay Loa ở trong này làm sao ý? Nó cứ bị nhạt nhạt kiểu gì á? Từng lời hứa như vết sao lạnh lùng cắm thật sâu trái tim này. Vì hát bài gì bây giờ nhỏ? Thời gian qua Idol hả? Em ở Hà Nội. Cảm ơn anh nha. Mọi người này, nếu mọi người cảm thấy yêu quý em thì mọi người nhớ lên hoa free cho em nhé. Sắp chốt lương rồi. Hả? Chỗ nào Hà Nội hả? Anh tự tìm hiểu đi. Da đầu sẽ càng nhờn nữa. Tự tìm hiểu vui hơn chứ. Em nói ra thì còn cái gì nữa đâu. Chả có bài gì hot cả. Năm qua đôi lấy lấy miệng cười cảm ơn nha. Mười quan em chẳng tiếc, chỉ tiếc người là người có duyên, lại một người ra đi mãi mãi. Từng nỗi nhớ dẫn theo đêm dài, chợt lòng bỗng thấy cô đơn lẻ loi. Tôi lại ngồi khóc cho chuyện tình tôi. Đúng rồi, Hồ Tùng Mậu đó. Đến lúc phải rời xa hay duyên phận kiếp trước, bên này hết tơ vương. Anh trao giờ hạnh phúc nhiều lắm nơi phương trời, và bỏ quên những tháng ngày xưa bên em. Chuyện tình yêu tan rồi vì người ra đi không về, chỉ còn tôi lại đây nhớ những kỷ niệm. Khi xưa ta đã đi cùng bao kỷ niệm cũ, cũng ra đi mãi mãi vĩnh viễn chỉ còn hư vô. Này người yêu ơi, bao yêu thương giờ nơi đâu, câu thơ tình xưa vội phai mờ. Là người gì cơ? Là người gì là nhà, là người gì vậy? Chiều nay mưa che phố Huế, kiếp giang hồ không bên đời. Mà sao mưa cứ rơi rơi hoài, cho lòng nhớ ai. Chiều mưa trên kinh đô Huế, tiếng mưa còn vương kỷ niệm. Ngày quen nhau dưới chân thiên mụ, anh còn nhớ chăng. Mùa xưa ngày đầu của nhau hai đứa vang câu tình ca. Ngày đầu của nhau anh đón đưa em về nhà, trăng nước hiền hòa. Ngày đầu của nhau hương sắc tình yêu đậm đà. Ngày nay người đành bỏ em canh vắng bơ vơ sầu đau. Người đành bỏ em quên phút ta yêu lần đầu, trăng nước bạc màu. Người đành bỏ người như sương khói sau chuyến tàu. Tình tính thang là thang tính tình. Không cho được. Rồi tàn bạn tôi thôi. Tàn gấu xinh gấu đẹp của tôi đó.
Đúng rồi, mình là Nguyễn Lưu Anh Hy, gọi là Tiểu Hy. Mình học ở Học viện Báo chí ngay gần Hồ Tùng Mậu. Tên đệm đâu, đấy là biệt hiệu, không phải là tên đệm. Dẫu mai này rời xa, anh đi thật xa, mai này rời xa, hãy nhớ em luôn yêu anh. Đôi tay níu lấy điều gì mà chờ mong, nắng kéo mây về, gió kéo đông về, rồi tờ duyên đứt đi rồi có nối lại được không? Chào Sơn Sù nha. Nhạc gì cơ? Anh học cái gì cơ ạ? Chào Cưng Tít. Không hả? Không cái gì. Tưởng chào mình chào lại. Mà không chào mình thì thôi. Không phải đâu, là do cái mic này nó to, nó thu tốt ấy. Trên môi của em nụ ăn cười gì hả? Ăn cơm thôi. À không phải đâu, ăn đào tiên đấy. Phiền bầu trời như xám đen, lòng anh u ám. Khi dễ thương khi không khôn, bò nhé. Chiếc trà sữa không có. Một ngày khi nỗi buồn em chưa xanh như cành lá, là và chỉ do làm chưa được nhanh em rồi bị xếp la. Và rồi em bỗng có đêm, chỉ vì anh chẳng yêu nổi em. Em có muốn làm một chiếc trà sữa không? À đại học đàn học tiếng nhạc hoa chẳng chi ly chẳng nhiều điều, không biết cái đại học đấy luôn cho em là người yêu. Vậy nên buồn vui hay khóc, trái tim người chưa mong manh, bởi ở đây có anh. Ngày anh đau đầu vì thấy u sầu, từ nỗi buồn qua ngày không gì để mà anh thì chẳng để đem mạch, đành đối phó với những lỗi lo của em. Mà rồi luôn im lặng, mà hãy luôn tin rằng trà sữa làm tình thương ta thêm cân bằng. Em đừng lo chuyện cân nặng, đi theo anh không sợ béo, là một chất xả sữa không. Báo gì nữa, hôm nay hết báo rồi. Chờ khi nào Việt Nam vô địch thì lại báo nữa. Anh phải thế nào em mới làm bạn gái anh chứ, tự nhiên anh xông vào như một người xa lạ sau đấy bảo em làm bạn gái anh, nó hơi bị dở hơi. Con gái nhà người ta là đồ vật ý. Vậy nên buồn vu vơ hay không, trái tim người chưa mong manh, bởi ở đây có anh. Ngày anh đau đầu vì thấy em u sầu, ngày nỗi buồn quá ngày không gì đem mặc, anh thì chẳng để đem mặc, đành đối phó với những nỗi lo của em. Và người đừng sữa làm tinh thần ta thêm cân bằng, nên đừng lo chuyện cân nặng, đi theo anh không sợ béo, làm một chiếc trà sữa không. Không, ở đâu xuất hiện xong bảo mình làm công chúa của người ta, yêu ơi xến đấy. Chào Xuân Dù. Cứ gọi là ô xin em sẽ không nhìn anh nữa. Còn xít luôn tìm rằng trà sữa làm tinh thần đã thêm cân đẳng, hãy lo chuyện cân nặng này em ơi, đi theo anh không sợ béo, làm một chiếc trà sữa không. Tự
Tự nhiên ở đâu xông ra Tâm bảo là công chúa có anh nhẹ. Em ơi xến thế. Hi không quên. Nhưng mà không làm được. Lòng anh bối rối chẳng biết phải nói ra sao cho vừa. Mạnh dạn đành tự thú với em, thật lòng anh thấy vẫn rất thèm. Vậy thì em hỡi làm một chiếc trà sữa không. Vậy thì em hỡi làm một chiếc trà sữa không. Vậy thì em hỡi làm một chiếc trà sữa không. Có trà sữa. Muốn uống trà sữa à? Nói mà không làm thì không phải người Việt Nam nhé. Việt Nam nói là làm. Trà sữa không em bảo có. Anh mua trà sữa cho em đi. Mọi ngày cô tôi vẫn đang nhẹ trôi trong tháng nhiền. Không uống trà đá đâu. Anh mà cứ khôn tôi sẽ rất ưu phiền. Cho tôi chết tôi chết tôi rồi. Những tháng ngày mộng rồi ở công ty. Tình nữ ngồi nhau đón Giáng sinh. Tình yêu và sau là lễ nhân tình. Tôi lại ngồi một góc ước ai đó bên mình. Rồi ra đường vô tình đau vì niềm liều linh tinh. Bởi vì là bệnh nhân thật là đến chết người. Không uống trà nó. Người học đường như lưu đâu. Biết địa chỉ rồi thì mua trà sữa đi. Rất cuốn rất ngầu. Em đến làm tôi say sưa. Chẳng ngày em đã xin phép chưa. Và nếu đã chưa. Trên đời này có hai thứ không được tin. Đó là lời hứa đàn ông và cái gì thì chưa biết. Và em sẽ cái cố gắng gật đầu. Lời yêu của tôi sẽ trang phai màu. Phạt em dẫu có nắng gắt mưa to. Không được xa nhau. Phạt em phải bước vào thế giới nơi rồi nếu một tháng dỡ hơi. Những khó khăn không thoát nhìn lánh xa cuộc trời. Ở đây có ai chơi Liên Quân không? Nghe anh hát tặng em khúc ca rằng mãi về sau ở bên chờ che hứa sẽ chẳng thể rời xa. Bởi vì giấc chơi với Hi đi. Riêng đôi ta là có em viết nên lời ca. Tôi chơi với Hi nhé, chả chơi với Hi cả. Anh yêu rất buồn sẽ chẳng nên câu. Để những giờ không ngủ thao thức từng đêm thâu. Mai này dẫu thân tháng không chơi là chơi ngu hẳn đi ấy. Mà ngày bên nhau để biết rằng em là người tuyệt vời nhất. Để mình cũng được. Because the winter so cold. Tên trong game hạt giao chan. Vào đông người ta hùa nhau đón Giáng sinh. Chẳng ngờ là em giờ đây còn đang đi bao chúa. Nếu em không nhận lời thì tôi cũng chẳng buông tay. Làm tôi buồn bã cả kéo. Các anh không kéo em thì thôi. Các em rất cần một tanh. Em rất cần một tanh trời ơi. Những người làm quen. Thường thường mà bình thường em mà chơi á, đội thể nào cũng 3D2AB. Thường thường là như thế. Hoặc là có sát thủ nữa. Nhưng mà thường thường là sẽ không có tanh. Chả hiểu sao. Chỉ có chơi tanh mới có. Số đen mấy trưởng. Chẳng hay là em đây đã xin phép tôi chưa. Để giờ tôi cứ mong. Vì lòng tôi cứ mơ. Là mơ okay. Từ giờ tôi cố gắng gật đầu. Lời yêu của tôi sẽ chẳng thể chẳng phai màu. Phạt em dẫu có lắm gắt mưa đâu không được xa nhau. Phạt em phải bước vào thế giới nơi coi vô một thằng dỡ hơi. Dù cho khó khăn không thoát ghen lần xa cuộc trời. Phạt em sẽ phải cố gắng gật đầu. Lời yêu của tôi sẽ chẳng phai màu. Ngợt em dẫu có nắng gắt mưa to. Không được xa nhau.
phạt em phải bước một thằng dở hơi. Và dù cho khó khăn không thoát kể ok là cuộc chơi, dù cho khó khăn không thoát kể đánh xa cuộc chơi. Không biết trước, mình tựa vào nhau nhìn lúc nặng đầu, giờ hạnh phúc nào cũng với được. Chả rơi đắt lòng nhá. Em hãy lắng nghe bài hát này khi một em mới làm được 3 tuần thôi ạ, à. Không phải ACC mới mà em là idol mới. Giờ đây không lặp ánh mắt siêu giảm phía sau đôi vai máu mây, là bao nhiêu ký ức buồn để anh bên em ngày tháng. Cùng nhau thức trắng vào đêm thần lâu, mãi yêu em hơn phút ban đầu. Sẽ chia buồn vui cùng bên nhau lúc ngập ngùi. Và mùa đông đã đến lúc biết nhớ một người cả đêm chẳng thể nói cười. Là khi anh cũng biết rằng tình yêu kia không dễ nói. Người ơi hãy nói một lần thôi, hãy cho nhau thêm những cơ hội. Đắn đo làm chi vì tình anh không xa rồi. Cause the wind, the wind is so cold that we shouldn't be alone. Này em ơi, mình yêu thôi. Chơi ngu lắm. À quên, không phải ngu mà là chơi không giỏi. Chào, chơi thêm âm thanh nhé. Này em ơi, chạy thân nhanh về nơi đây. Các bạn cứ cười vào mà mình đi, trong đến lúc người còn fit hơn mình thì đừng có nói. Khi là lịch mấy giờ là sao? À bây giờ hả? 10 giờ đến 11 giờ đó. Nhiều sức đẹp biết là những ngày này trời quang mây. Thì mỗi đêm về anh lại ngắm ánh mắt của em như sao sáng vậy. Nhưng người đừng lo, nếu lời gió mới này đưa em bay thật xa, thì để anh làm người đàn ông thực tế, mang tâm hồn tiếp đất nha. Anh chẳng biết pop ballad. Tự dưng em chỉ đánh được AB thôi. Định đập rap chứ chẳng vội vã như người ta luôn. Em không nhiều phút đắn đo, chẳng lắm suy tư khi đêm về. Anh chỉ muốn một vài lắng lo, nếu trải lòng hết thì có em nghe. Em nghe về câu chuyện đôi ta, rằng mãi bên nhau về sau chú. Như kiểu cười vào mặt nhau ấy, chả vui gì hết á. Bước qua thêm cả ngày xuân xanh vần này em ơi. Ừ, nghe chỉ chơi được AB thôi, chứ chả chơi được cái gì khác cả. Buồn lắm. Thế thì hỏng cũng được rồi. Khi không cần AD, khi cần tăng cơ, khi cần một người chắn cho Huy tung skin. Liên Quân làm gì có support? Support cho Liên Quân như shit chứ. Natalia hả? Natalia Huy cũng chơi được mà. Ta ra được này, ta ra tăng này. Chả ra nhỉ. Cảm ơn anh nha. Tặng mọi người bài này lâu lắm rồi. Không biết mọi người còn nhớ không?
Đi bay gì cơ? Bay bùng gì ở đây? Thứ bảy Việt Nam mà thắng thì... thì sẽ đi bán cờ. Nhớ mua cờ cho Hi nhé. Chào thư sinh cô đơn. Em gặp anh một lần rồi mà. Chúng mình có thể chung niềm vui với nhau. Có sao đâu, em có thể ship cờ cho anh mà anh chuyển khoản cho em mà. Ở rất xa, Việt Nam và thắng thì gần nhau hết. Ngày xưa anh với em gặp nhau trong giấc mơ, dường như trong em phút giây đầu tiên như đã yêu anh từ lâu. Rồi khi tay nắm tay cùng nhau đi trong cuộc đời, từ vòng vây đưa ta đến bên hạnh phúc, nơi ấy chỉ riêng anh và em. Chiếc xe đạp ngày nào em vẫn chờ từng ngày đến bên anh, cùng anh đi tìm hạnh phúc. Những kỷ niệm này nào. Ôi hát cái beat này nó không hát nổi rồi. Thôi hát bài khác tặng mọi người nhé. Nhưng mà biết nó bị quá là thấp so với em. Không hay. Cứ đổi thôi có sao đâu nè. Từng cơn gió khẽ vô tình, chiếc lá lìa cành buông xuống lòng đường, ngồi nhặt chiếc lá tôi nhớ về cô bé đáng yêu của tôi. Mùa đông đến em vẫn cười, em ước mình là bông tuyết ngoài trời để được bay mãi đến thiên đường một tiếng. Trời để được bay mãi.
lạnh. Đừng lo vì con tôi đây, nắng cùng với nhau dưới cơn mưa phùn rất lâu. Tôi nhìn anh đỏ mặt, anh không nói khiến cho lòng tôi bồi hồi. Trong ngàn mắt em thấy lòng lành muôn ngàn tuyến dài. Một mùa đông em luôn đỡ, một mùa đông em đẹp. Nắng cùng với nhau dưới cơn mưa phùn rất lâu. Tôi nhìn em đỏ mặt, em không nói khiến cho lòng tôi bồi hồi. Trong ngàn mắt em thấy lòng lành muôn ngàn tuyến rơi. Một mùa đông em đứng đó, một mùa đông sẽ lại. Anh đi thong thả nhé. Đúng rồi, anh chưa gặp em. Thế là do anh em mình không có duyên đó. Chứ nghe nắng thật sâu ở đây. Đúng rồi, có gặp Khương rồi. Anh thất nghiệp thì sao? Thì phải kiếm việc để làm thôi. Em không có cần xe ôm, em có xe rồi. Không có mua à? Không cần, em có ô tô rồi. Hôm nay một mình em chân lối về, mới hiểu được hết những đắng cay không ăn là thế. Từ khi tạm biệt em đi xa nơi này, nhìn theo trên mi dòng lệ ướt cay. Người ra đi mang nhiều yêu thương em gửi theo ai đây? Cùng thời gian trôi qua thật mau anh quay về nơi đây. Vì em đã lo tin rằng tình yêu em trao anh vĩnh viễn không bao giờ đổi thay. Một ngày không gặp anh không thể không thấy nhớ. Tìm lại bao ngày tháng em đến ta đã có. Tại sao con khóc nước mắt vẫn rơi, nhớ anh chẳng cất thành lời. Vì không, không có anh em buồn lắm anh biết không. Một ngày không gặp em không làm anh thấy nhớ. Khoảng cách ấy dường như chia xa rồi, như mây gió phía cuối chân trời đã quên đi bao những lời hứa sẽ mãi em ở trong tim đã quên rồi. Không làm sao ôm, mình làm cái khác được mà, mình làm bạn được mà, nhất thiết đâu phải làm sao ôm nhở. Nỗi nhớ làm dễ rơi trên khóe mi buồn.
mới hiểu được hết những đắng cay không anh là thế. Từ khi tạm biệt em đi xa nơi này, nhìn theo chân mi dòng lệ ướt cay. Người ra đi mang nhiều yêu thương em gửi theo anh đây. Cùng thời gian trôi qua thật mau anh quay về nơi đây. Vì em đã lo tin rằng tình yêu anh trao em không bao giờ đổi thay. Một ngày không gặp anh không thể không thấy nhớ. Tìm lại bao ngày tháng em đền ta đã có. Tại sao không khóc nước mắt vẫn rơi, nhớ anh không cắt thành lời. Vì không, không có em anh buồn lắm anh biết không. Một ngày không gặp anh không làm anh thấy nhớ. Khoảng cách ấy dường như đã làm ta chia xa. Người như mây gió phía quanh chân trời đã quên đi bao những lời, lời hứa sẽ mãi em ở trong tim đã quên rồi. Rồi ơi em nghèo lắm mà anh còn định bòn rút của em mà. Kỳ sứ hả? Nếu vẫn rơi nhớ anh không cất thành lời. Vì không, không có em anh buồn lắm em biết không. Đã có lúc em ước phải chỉ đừng nên yêu anh. Để hôm nay em phải xa anh và ôm nỗi nhớ lời nhớ mây gió phía cuối chân trời. Đã quên đi bao những lời, lời hứa sẽ mãi em ở trong tim đã quên rồi. Gửi lời bài hát này đến tận toàn thể mọi người đã theo dõi em ở trong Talk. Không nghe thì thôi đi ra ngoài. Thảo được đâu, em không có tiền trả đâu. Nhau và đã yêu ngày phút giây ban đầu. Và anh, người con trai em rất yêu, chẳng biết là vì lý do gì. Có lẽ là vì anh rất đáng yêu, cứ thích nhìn anh mãi thôi. Và có nắng hay mưa em vẫn không màng. Tóc phía trước gian nan em vẫn ngập tràn. Hi không có 3.000 luôn. Em yêu anh, em yêu anh, em rất yêu anh. Em sẽ mãi luôn bên anh cho đến khi mà chú of sen đi hết vòng một. Nhé anh. Hừng đến khiến ta đánh mất nhau và cho ta thêm nhiều lo âu. Tình yêu không như ngày đầu. Và em cảm thấy em đã rất hối hận. Chính là vì em đã sai rồi. Cũng chính là vì em quá trẻ con. Em mong được anh thứ tha. Dẫu có nắng hay mưa em vẫn không màng. Dẫu phía trước gian nan em vẫn ngậm tràn. Yêu thương về anh vẫn đông đầy trái tim đầy. Em yêu anh, em yêu anh, em rất yêu anh. Em sẽ mãi luôn bên anh cho đến khi mà chú ông sen đi hết một vòng trái đất này.
nhé anh. Hồng, điều đấy xinh là gì, ăn được không? Còn 3 phút nữa hết show rồi, ai có hoa free thì lên hết đi nhớ. Nhớ một ngày từ rất lâu, ngày mà mình biết nhau, những phút bỡ ngỡ lúc ban đầu. Ngỡ tưởng rằng mình sẽ chung lối, mà thời gian cứ trôi, anh như mây bay đi mất rồi. Cứ mãi dấu kín ngàn lời yêu thương anh vào tim, để được đi bên anh nhưng sao quá mong manh. Trà sữa của em đâu? Và em cứ thế cứ mãi chờ đợi, dẫu anh xa mù khơi, ngày đôi ta bên nhau sẽ không bao giờ tới. Rồi ghế 1 là hình như là 30.000 tim thì phải. Cứ mãi sâu kín ngàn lời yêu thương anh vào tim, để được đi bên anh như sao quá mong manh. Và em cứ thế cứ mãi chờ đợi, dẫu anh xa mù khơi, để đôi ta bên nhau sẽ không bao giờ tới. Cũng mới biết CC Talk chưa được 1 tháng, em mới làm được gần 3 tuần thôi. Nhìn anh đang vui cùng với ai, có biết không người, chỉ cần nhìn thấy lúc anh cười, lòng sẽ vui lắm, hạnh phúc ấm áp khi được bên người. Trách em dài khờ, giờ nghĩ cắt bước hững hờ, để mình em đứng lại. Nhìn anh đang vui cùng với ai, nhìn anh đang vui cùng với ai, nhìn anh đang vui cùng với ai. Bình thường chỉ có những người khùng nói chuyện với những người khùng, và thường thường những người khùng nói chuyện với nhau rất lâu. Còn những người bình thường thì mới nói chuyện được với người bình thường thôi. Còn nếu người bình thường nói chuyện với người khùng thì hình như người bình thường cũng bị khùng mất rồi mới nói chuyện được lâu như thế. Nên không cần hỏi là em có bị khùng không, chỉ cần biết là anh có bình thường không là em cũng sẽ như anh thôi. Ok. Hết sâu rồi nè. Bạn Chân Lý có phải là idol lên sâu sau không ạ? Anh Ba đâu rồi? Sao lại câm nhìn thế? Sao lại câm nhìn như thế? Trả lời em đi. Trả lời đi, anh hãy trả lời em. Hình như anh đi mất rồi hả? À đâu, anh vẫn ở đây xem em mà. Ok.
Việt Nam khác nhau là khác nhau như nào? Xấu hơn hay đẹp hơn? Gửi ngàn nụ hôn đến các anh. Chả liên quan trà sữa của em đâu. Là một chiếc trà sữa đi. Trà sữa của em đâu? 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 Giải em đây, giải em đây. Là một chiếc trà sữa hồng. Là một chiếc trà sữa đi. Trà sữa là lá la. Ra dùng cái gì? Ở đây có gì đâu mà ra với trà dùng. Là một chiếc trà sữa đi, là một chiếc trà sữa thông, là một chiếc trà sữa đi. La la, à, anh Hưng Su Su, người quen kìa, người quen bên 656 kìa. Cứ nhìn thấy người ta xinh đẹp quá, xong hở ra có tí xấu là bắt đầu chùm hết vào để mà bắt nạt người ta. Bắt nạt người ta để mà chụp cái ảnh xấu để mà dìm hàng. Vì ghen tị với sức khỏe của người ta ý. Chào anh. Anh à. Cho xin phút điện thoại. Alo. Chưa xong, đợi tí 2 phút. Nó ở Yên Lãng, 18 Yên Lãng rẽ vào. Ok, idol lên rồi, bye bye mọi người nha. Ok, chưa bye bye mọi người nha.